thì phải mua sữa. Đi mua Taco Bell. Thank you. Hello mọi người, Bi mới vừa đi chợ về. Nãy con ghé Taco Bell mua đồ ăn với lại một ly nước. Bi có mua cái này nè, tortilla để Bi làm thử quesadilla của Mễ. Tự nhiên thèm, đau bụng đã thèm tầm lên. Mua bơ, mua kem. Giờ trời lạnh nhưng mà thấy thèm. Cái này mấy cây nhỏ nhỏ đó thì trong đây nó có 12 cây. Khoai lang chiên, cái này nó cũng chiên sẵn rồi. Đông đá mình chỉ cần bỏ vô cái lò nướng chút xíu là ăn được liền. Cream cheese, cái này là cơm mà nó nấu sẵn rồi đó. Tại vì Bi ít ăn cơm cho nên là lâu lâu mẹ có cho món mặn thì mới ăn cơm thôi.
Bi có mua cá, bacon, với lại có mua cheese. Lần này Bi mua trộn chung với lại cái cheese màu vàng á, để Bi làm quesadilla. Có mua muffin, rau, một hộp cereal, một chai này để ăn với lại salad. Có mua một bịch cà phê Starbucks, cái này là dạng nguyên hộp. Sweet cream, cái này sữa để mà Bi uống cà phê với lại trà xanh. Cải, có cereal, phải có sữa. Đói bụng quá, bây giờ Bi bỏ mấy cái này vô tủ lạnh. Xong rồi thay đồ, rửa mặt này kia, xong rồi mình ăn. Đó rồi chi mà chạy cặp chỗ này cả cũng cả nửa tiếng rồi, 8:30 đến 9 giờ mới đi về. Đó, 8:30 9 giờ mới đi về thì coi như là về nhà cũng là 10 giờ rồi, 10 giờ rồi ngủ rồi 5 giờ sáng chạy đi rồi. Đâu cũng muốn về nhà chứ đâu muốn ở đây, tự nhiên ở đây ở thêm được rồi. Lâu lâu cho ở với đợt rượu muốn lâu lâu đổi gió. Đổi gió. Nhiều người giống như là bay xuống ăn tới 30 mấy thằng rồi thì nó để 10 mấy thằng ở đây, vẫn còn 10 mấy thằng ở dưới đó làm. Còn mấy cái nói chung là nó cắt một nửa nhân lực ở dưới kia nó đẩy lên đây. Thì bây giờ mà mấy bay kia có 10 thằng thì nó cắt 10 thằng rồi thì nó hơi bị lố. Còn nhà mình là nằm ở hướng bên này thì coi như là nó là hình tam giác. Ví dụ như mà tại bây giờ mà dần về, tại vì nó cũng có chỗ chạc nhưng mà chạc ở đây thì xa. Bị tính thay đồ mới ăn mà anh Khoa gọi nên là ngồi ăn luôn, đói quá. Giờ 7 giờ, gần 8 giờ rồi. 8 giờ. Cái này Bi mua combo thì nó có 3 cái với lại một ly nước. Ly nước bình thường thôi nhưng mà Bi đổi qua nước này thì trả thêm 60 cent. Cái này thì nó có loại mềm nữa nhưng mà loại mềm ăn ngán. Anh Khoa làm ở hãng ga nên là nó kêu anh Khoa đi lên cái chỗ mà bị cháy rừng á. Ở đó làm 14 ngày ở trên đó luôn rồi, nó thuê khách sạn cho ở luôn á. Thì sáng nay anh Khoa nhắn, anh Khoa nói là có cỡ 250 người đi lên đó, là biết cái vụ cháy nó lớn cỡ nào rồi. Xa vợ. Lâu lâu xa vợ mà ở dưới đực rửa. Nó có mấy cái sauce mild, hot với lại fire. Nãy giờ biết ăn fire mà không có thấy xi nhê gì hết trơn. Một cái phải bỏ 2 bịch ăn mới đã. Cái này là combo Doritos. Một mình Bi mới ăn được mấy cái món này nè. Tại vì có anh Khoa làm không có ăn mấy cái này.
Lạnh quá. Hay là cái xe nó có đồ âm đích. Dashcam is continually recording. Yes, I confirm. Yes, ready. Okay, thank you so much. That's all. Thank you. You too, brother. Okay. Mình mới order Starbucks nên là bây giờ đi pick up. Cái tiệm nó đối diện chỗ làm đi. What's your sign? What the shine? They look in my body.
I just realized it on Wednesday. Oh. Yeah, because I checked the schedule to see what math I need. And I was like, why is no patient on this day? You're like, oh my gosh, another emergency. No. Okay, I'll see you tomorrow. Oh, you're going to See you. okay. Yeah. View núi. Cái này view bệnh viện. Ngày nào Vi cũng đi bộ, đi lên tuốt tầng 5. Thích đậu xe trên này á, tại để đi leo cầu thang á. Sẵn tập thể dục. Giờ ăn trưa thì Vi cũng đi lên đi xuống. Nói chung là một ngày cũng đi lên đi xuống 6 lần. Xe giờ quá. Bây giờ Vi đi về thôi, bye bye.